Tiến sĩ Emotor thực hiện một cuộc thí nghiệm thú vị khác. Ông cho cơm vào 3 hũ thủy tinh và đổ nước vào. Liên tục mỗi ngày trong vòng 1 tháng, ông nói cảm ơn với hũ thủy tinh thứ nhất, mày là đồ ngốc, và hũ thứ hai. Và hũ thứ 3, ông hoàn toàn không làm gì cả. Sau 1 tháng, cơm trong hũ mà được ông nói cảm ơn bắt đầu lên men, phát ra mùi hương thú vị. Cơm trong hũ thứ 2 chuyển sang đen. Còn cơm trong hũ không làm gì cả bắt đầu thối rữa. Tiến sĩ Emotor nghĩ rằng cuộc thí nghiệm này đã cho chúng ta một bài học quan trọng, nhất là về việc chúng ta đối đãi như thế nào với con cái. Chúng ta phải chăm lo cho chúng, quan tâm đến chúng và trò chuyện với chúng. Còn nếu ngược lại thì sẽ làm hại chúng.